nước rất là mạnh anh em nha. Đấy, không cần phải chuyển đổi gì hết, chúng ta dùng trực tiếp năng lượng luôn anh em thấy không, một tấm năng lượng thì để như này cho anh em dễ hình dung này, mình sẽ lật cái tấm năng lượng lên này, đó nó hết nắng là nó sẽ không chạy đúng không, tải xuống này anh em xem có nắng là chạy này, đấy ngon lành cho anh em thấy sướng không. Đây chính là cái điểm rất là đặc biệt của sản phẩm này, máy bơm này thích hợp với tấm năng lượng này anh em nha. Đó cả nhà thấy ngon lành chưa. Lấy cái tờ cái quay đi quay